Keo mùa thu đây là một cái đối tượng mà gây hại tương đối rất là trầm trọng trên cây ngô của chúng ta. Nếu mà chúng ta không phòng trừ kịp thời thì sẽ gây cái thiệt hại rất là lớn, ảnh hưởng rất trầm trọng đến năng suất và sản lượng của ngô. Bởi vì thế cho nên là chúng tôi thấy rằng là nếu mà bà con chúng ta trồng ngô thì chúng ta cần phải chú ý như này. Thứ nhất, tức là chúng ta cần phải thường xuyên theo dõi vườn cây ngô nhà mình, đặc biệt là giai đoạn ngô từ 3 lá đến 6 lá. Đấy là giai đoạn mà mẫn cảm nhất mà sâu keo nó có thể phát triển và gây hại. Để chúng ta theo dõi để phát hiện thật sớm. Khi chúng ta phát hiện ra có một cái thì với mật độ nó còn rất thấp thì chúng ta có thể bắt diệt ngay bằng tay, bằng biện pháp thủ công. Thì chúng ta phải theo dõi để phát hiện sớm, chứ còn nếu mà chúng ta lại theo dõi phát triển muộn, tức là để sâu nó đã có thể hình thành ra hết nứa thứ nhất mà nó đã thành ra bào nhộng và nó chuẩn bị là vụ hóa ra nứa thứ hai, thì như thế là sẽ tăng mật độ lên rất nhanh và sẽ gây hại rất lớn. Thứ hai nữa là chúng ta sau khi theo dõi được thì chúng ta có thể sử dụng. Thứ nhất tức là nếu mà thấy cái mật độ và vì con sâu non của nó mới nở ra thì thường nó chui vào trong nón của cây, nó gây hại. Cho nên là bà con nên pha nước xà phòng loãng, chúng ta đổ vào trong nón của cây ngô, như vậy để tiêu diệt ngay được sâu non. Đấy là biện pháp mà chúng ta có thể thực hiện ngay. Còn không thì chúng ta có thể sử dụng một số cái chế phẩm sinh học như là nấm xanh, nấm trắng, hoặc là BT, hoặc là VBT. Đấy là những chế phẩm thuốc sinh học như vậy để chúng ta phun để diệt trừ sớm, ngay khi mà sâu non nó mới bắt đầu xuất hiện. Không nên để cho nó sâu nó tuổi lớn, vì tuổi càng nhỏ chúng ta phun càng kịp thời thì nó chết, tỷ lệ chết rất cao. Còn ngoài ra thì chúng ta có thể sử dụng là các loại bẫy như là bẫy chua ngọt này, rồi bẫy đèn này, hoặc là bẫy dính màu vàng này, có phết trên đó là cái pheromone sinh dục, để chúng ta treo ở trên các vườn ngô để chúng ta mà thu ngắt khi mà con trưởng thành nó mới phúc hóa ra thì nó có thể là xâm nhiễm vào trong những cái bẫy này và chúng ta tiêu diệt nó đi được sớm thì sẽ giảm được mật độ nó lên rất nhiều. Còn đến khi mà chúng ta theo dõi thấy là mật độ sâu đã bắt đầu có sự gia tăng và gây hại thì chúng ta nên sử dụng thuốc bảo vệ thực vật chúng ta phun. Nhưng khi đối với sâu keo chúng ta hạn chế đến mức tối đa sử dụng các loại thuốc tiếp xúc. Mà tôi khuyên là nên sử dụng một trong các loại thuốc như sau. Thứ nhất là cái thuốc có gốc, tức là lufenuron, hoặc là chlorotraniliprol. Thì đây là hai cái loại thuốc này chúng ta phun vào làm gì? Để chống cái khả năng tổng hợp được chất chitin. Bởi vì con sâu từ tuổi 1 nó lên tuổi 2 thì nó phải lột xác ra thì nó phải có cái quá trình tổng hợp được chất chitin để nó mới có được cái xác thứ hai. Còn nếu mà nó đã chống được cái sự tổng hợp cái chất chitin này, có nghĩa tức là nó không có khả năng lột xác được thì nó chỉ bó chặt vào đấy và con sâu nó sẽ bị tiêu diệt. Hoặc là chúng ta dùng cái thuốc gốc Indosacap để chúng ta phun. Còn hạn chế đấy tối đa đến việc tức là sử dụng các loại thuốc tiếp xúc. Bởi vì chúng ta biết là thuốc tiếp xúc nếu mà chúng ta phun nhiều ấy thì dẫn đến là sâu keo rất nhanh quen thuốc. Mà đã quen thuốc rồi sau này là chúng ta mất khả năng quản lý. Bởi vì thế cho nên bà con nên theo dõi và phát hiện sớm, và chúng ta phòng trừ càng sớm càng tốt. Và khi với ruộng ngô nhà mình có thể có diện tích như thế này, nhưng mà đó đã bị trên cái diện tích lớn như vậy thì cùng tất cả vận động tất cả các hộ ở cùng với mình, cùng ra quân tiêu diệt đồng loạt. Chứ nếu mà mình chỉ diệt mỗi cái ruộng nhà mình thôi thì cái ruộng bên cạnh nó vẫn còn, thì sau đó nó lại lây lan sang, thì như thế là cái hiệu quả của cái công tác phòng trừ của chúng ta không đạt được. Dạ vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi đến từ tiến sĩ Đinh Văn Đức, và chúng tôi cũng chúc cho bà con nông dân không chỉ tại Phú Yên mà những bà con nông dân trên các tỉnh thành khác cũng sẽ lưu ý đến những khuyến cáo của chuyên gia để có những cái biện pháp chủ động phòng ngừa loại sâu bệnh hại này trên cây ngô. Chất lượng video, hình ảnh trên kênh có thể hơi xấu nhưng em xin cam đoan cây trồng thực tế như nào thì em đăng như vậy. Bên cạnh đấy, như mọi người đã biết, chất lượng hạt giống có thể ảnh hưởng đến 40% năng suất của cây trồng. Nên mọi người muốn mua hạt giống F1 chính hãng có thể liên hệ với em qua số điện thoại Facebook hoặc Zalo.
The quality of videos and images may be a bit bad, but I guarantee that these images are genuine. Besides, as everyone knows, seed quality affects 40% of plant productivity, so everyone with genuine F1 seeds can contact me via phone number, Facebook, WhatsApp,